Càng im lặng đúng lúc, phước báu càng tăng. Có những lúc bạn muốn nói ra tất cả, muốn giải thích, muốn chứng minh rằng mình đúng, nhưng rồi bạn lại chọn im lặng. Và bạn tự hỏi, liệu mình đang yếu đuối hay đang làm điều đúng? Nếu bạn đã từng như vậy thì có thể bạn đang làm một điều mà rất ít người hiểu được, một điều có thể thay đổi cả cuộc đời bạn. Nam là một người đàn ông trầm tính. Anh không giỏi ăn nói, cũng không thích tranh cãi, và luôn chọn cách sống đơn giản. Trong công ty, Nam không phải là người nổi bật, nhưng anh luôn làm việc chăm chỉ, âm thầm và trách nhiệm. Có những việc người khác không muốn làm, Nam nhận. Có những lúc bị giao việc gấp, Nam không than phiền. Anh nghĩ đơn giản, chỉ cần mình làm tốt phần của mình là đủ. Nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng công bằng. Một ngày nọ, công ty xảy ra sai sót lớn. Một dự án quan trọng bị trễ hạn. Khách hàng phàn nàn, sếp nổi giận, và rồi mọi ánh mắt bắt đầu đổ dồn về phía Nam. Một người đồng nghiệp, người từng thân thiết với anh, đã đẩy trách nhiệm sang anh. Chắc là do Nam làm chậm, anh ấy nhận phần đó mà. Nam đứng đó, nghe từng lời nói, nhưng không phản bác. Không phải vì anh không biết nói gì, mà vì anh chọn không nói. Tối hôm đó, Nam về nhà rất muộn. Anh ngồi một mình trong căn phòng nhỏ, không bật đèn. Trong lòng anh là hàng ngàn câu hỏi. Tại sao mình lại bị như vậy? Mình đã làm sai điều gì? Tại sao người mình từng giúp lại quay lưng? Anh muốn giải thích, muốn nói ra sự thật, muốn chứng minh mình vô tội. Nhưng rồi anh lại im lặng. Không phải vì anh không đau, mà vì anh không muốn mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Một buổi chiều, Nam vô tình ghé vào một ngôi chùa nhỏ. Không phải vì anh tin vào điều gì, mà chỉ vì anh muốn tìm một nơi yên tĩnh. Anh ngồi xuống dưới gốc cây, và ở đó anh gặp một vị sư già. Vị sư nhìn anh và hỏi nhẹ, "Con đang mang nhiều điều trong lòng." Nam gật đầu. Anh kể về tất cả những gì đã xảy ra, kể về sự bất công, kể về nỗi đau và cả sự im lặng của mình. Vị sư mỉm cười rồi nói, "Có những lúc im lặng không phải là thua, mà là đang giữ lại phước báu cho mình." Nam ngạc nhiên. Vị sư nói tiếp, "Con có biết trong Phật Pháp, khẩu nghiệp là một trong những nghiệp nặng nhất không? Chỉ một lời nói sai có thể tạo ra rất nhiều khổ đau. Người biết im lặng đúng lúc là người biết dừng lại nghiệp xấu." Nam im lặng, lắng nghe. Vị sư chậm rãi nói, "Người đời thường nghĩ phải nói để thắng, phải tranh để đúng. Nhưng con à, cái đúng không cần phải tranh. Nhân quả sẽ trả lời thay con." Những lời đó như chạm vào một điều gì đó rất sâu trong lòng Nam. Anh bắt đầu hiểu, sự im lặng của mình không phải là yếu đuối, mà là một sự lựa chọn. Một sự lựa chọn để không tạo thêm đau khổ. Từ ngày hôm đó, Nam không còn dằn vặt nữa. Anh vẫn làm việc, vẫn im lặng, nhưng trong lòng đã khác. Một thời gian sau, sự thật
dần được làm rõ. Người đồng nghiệp kia bị phát hiện đã che giấu lỗi sai. Sếp gọi Nam lên. Lần này không phải để trách mắng, mà là để xin lỗi. Anh đã hiểu lầm em. Nam chỉ mỉm cười, không oán trách, không hả hê, chỉ nhẹ nhàng nói: không sao đâu ạ. Vị sư từng nói, người biết nhẫn là người có phúc lớn, người không hơn thua là người đang tích phước, và người biết im lặng đúng lúc là người có trí tuệ. Trong cuộc đời này, không phải lúc nào nói ra cũng tốt, không phải lúc nào chứng minh cũng cần. Có những điều càng nói càng sai, càng tranh càng khổ. Nếu bạn đang bị hiểu lầm, nếu bạn đang chịu thiệt, nếu bạn đang đau, hãy nhớ rằng im lặng không phải là thua. Im lặng là bạn đang chọn bình an. Và đôi khi, điều bạn không nói lại chính là điều giúp bạn giữ được nhiều nhất. Cuộc đời này, không phải ai cũng hiểu bạn, nhưng điều đó không quan trọng. Quan trọng là bạn hiểu chính mình. Và nếu có lúc bạn chọn im lặng, hãy nhớ rằng có thể bạn đang làm một điều rất đúng, một điều mà chỉ những người đủ sâu sắc mới hiểu được. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.